10 ngôi sao bị vợ, bạn gái của vạch mặt chuyện xù tiền trợ cấp nuôi con, có người cò kè xin bớt vài triệu. Không ít ngôi sao trong làng giải trí Việt bị vợ, bạn gái của vạch mặt chuyện quỵt tiền trợ cấp nuôi con. Có người dù chi tiền tấn mua quà tặng bạn gái mới nhưng lại bỏ bẵng chuyện chu cấp tiền nuôi con, thậm chí còn cò kè xin bớt vài triệu đồng rồi lặng mất tăm. Tuy nhiên vẫn có những ngôi sao khiến khán giả nể phục khi chu cấp cho con đầy đủ đều đặn với số tiền rất lớn. Lâm Vinh Hải bị tố kỳ kèo, xin hạ giá tiền trợ cấp nuôi con sau ly hôn. Hồi tháng 3 năm 2019, showbiz Việt dậy sóng vì chuyện mặc cả tiền trợ cấp nuôi con của nam vũ công Lâm Vinh Hải. Trên trang cá nhân, Lý Phương Châu đã tố chồng cũ, nam vũ công kỳ kè mặc cả tiền trợ cấp nuôi con gái từ 5 triệu đồng một tháng xuống còn 3 triệu đồng một tháng. Lý do được Lâm Vĩnh Hải đưa ra là kinh tế khó khăn và còn phải lo cho gia đình. Tuy nhiên, việc trợ cấp của nam vũ công cũng không được liên tục mà gián đoạn nhiều lần. Lý Phương Châu từng phải nhiều lần nhắn tin, gọi điện cho chồng cũ vì suốt 3-4 tháng trời Lâm Vinh Hải không gửi tiền trợ cấp cho con. Quá mệt mỏi cứ phải hỏi han chuyện trợ cấp từ chồng cũ, người đẹp sinh năm 1990, sau đó đã quyết định không nhận tiền từ chồng cũ nữa. Đáng nói ở chỗ, trong khi cố gắng kỳ kè mặc cả và quên đẹp tiền trợ cấp nuôi con, những phương tiện thông tin đại chúng lại khẳng định Lâm Vinh Hải thường xuyên tặng người yêu, linh chi những món quà tiền tỷ. Theo đó, sau khi công khai yêu nhau được một thời gian, Lâm Vinh Hải đã mạnh tay mua một cặp lắc tay và nhẫn đôi của thương hiệu nổi tiếng. Chiếc lắc tay có giá trị khoảng 150 triệu đồng. Chưa hết, nhân kỷ niệm 1 năm yêu nhau, Lâm Vinh Hải liên tục không gửi tiền trợ cấp cho con gái nhưng đã vung tay mua tặng người yêu chiếc nhẫn đính kim cương lấp lánh có giá 35.000 đô la Mỹ, tức khoảng 700 triệu đồng. Tháng 10 năm 2018, nhân dịp sinh nhật của Linh Chi, Lâm Vinh Hải đã tặng cô một căn nhà tiền tỷ, điều này được chính nữ người mẫu khoe khéo trên mạng xã hội. Và trong lễ tình nhân ngày 14 tháng 2 năm 2019, nam vũ công đã tặng Linh Chi chiếc đồng hồ và một sợi dây chuyền. Ngoài ra, Linh Chi và Lâm Vinh Hải cũng thường xuyên khoe khoang những chuyến du lịch, đi chơi, ăn uống sang chảnh. Linh Chi từng chia sẻ cô và Lâm Vinh Hải không chỉ làm nghệ thuật mà còn kinh doanh cả bất động sản. Trước lời tố của vợ cũ và những bức xúc với tư cách người bố của Lâm Vinh Hải, nam vũ công sinh năm 1989 vẫn điềm nhiên đi ăn, chơi cùng người yêu và bạn bè. Nữ hoàng giao kéo Phi Thanh Vân tố chồng cũ vô trách nhiệm, không chu cấp tiền nuôi con. Năm 2018, diễn viên Phi Thanh Vân cũng từng lên tiếng tố chồng cũ Bảo Duy gửi tiền nuôi con được đúng 1 tháng rồi ngưng luôn. Nữ hoàng giao kéo sinh năm 1982 bóc mẽ sự thật trần trụi. Người ngoài nhìn vào cứ nghĩ tôi giàu sang, họ tưởng chồng cũ vẫn chu cấp cho con tôi mỗi tháng 10 triệu nhưng thực tế không phải như vậy. Tôi thấy chua chát khi nghĩ đến chuyện này. Bảo Duy chỉ gửi tiền nuôi con được đúng 1 tháng rồi ngưng luôn. Gần 1 năm sau anh ta không hề chu cấp gì cho con trai. Vì không muốn đôi co, Phi Thanh Vân sau đó giao cho bộ phận thu hồi công nợ của công ty làm việc với chồng cũ. Tuy nhiên, khi bị nhắc nhở, chồng của Phi Thanh Vân lảng tránh và dần dần thì chặn tất cả các cuộc gọi của nhân viên. Bảo Duy thừa nhận, anh ngừng chu cấp cho con trai một thời gian vì thấy Phi Thanh Vân lơ là, chăm sóc bé Tấn Đức không tốt. Anh tố vợ cũ suốt ngày đi vắng, giao con hoàn toàn cho bà vú nên nhìn con rất gầy gò, tội nghiệp. Anh cảm thấy tiền mình chu cấp chưa được sử dụng hợp lý nên không gửi nữa. Trong khi chồng cũ trốn tránh nghĩa vụ làm cha, Phi Thanh Vân không chỉ một mình nuôi con chu toàn mà còn sắm mua nhà trị giá 10 tỷ mừng con trai tròn 2 tuổi. Phi Thanh Vân xuất phát điểm là người mẫu. Sau đó, cô lấn sân đóng phim truyền hình, điện ảnh và tạo được dấu ấn riêng. Nữ diễn viên kết hôn lần đầu vào năm 2008 với chồng doanh nhân người Pháp. Họ ly hôn sau đó 4 năm. Năm 2014, Phi Thanh Vân đăng ký kết hôn với người chồng thứ hai Bảo Duy. Họ có một con trai chung nhưng sau đó đã chia tay sau gần 3 năm chung sống.
Hiện tại Phi Thanh Vân đang hẹn hò tình mới sau 7 năm ly hôn nhưng chưa công khai danh tính bạn trai. Diễn viên Quách Ngọc Ngoan bị vợ của vạch mặt chuyện không chu cấp tiền nuôi con. Hồi năm 2015, nữ diễn viên Lê Phương cũng từng tố chồng cũ là diễn viên Quách Ngọc Ngoan vô trách nhiệm với con trai của họ. Theo Lê Phương, Quách Ngọc Ngoan không hề thăm hỏi cũng như chu cấp nuôi con trai, bé Cà Pháo, kể từ sau khi cặp đôi chia tay. Quách Ngọc Ngoan bị vợ tố chuyện chìm đắm trong những bữa tiệc, không có thời gian gọi điện, nhắn tin hỏi han con chứ đừng nói 5 ngày về quê thăm con một lần như anh trả lời trên báo. Ngoài ra, anh cũng không chu cấp 1 đồng cho con, để mặc cô một mình bươn chải kiếm tiền mua sữa cho bé. Nữ diễn viên Lê Phương rất buồn vì con trai thiếu thốn tình cảm nhưng đành phải chấp nhận. Lê Phương tâm sự với một người đàn ông khi họ đã không muốn và hết tình nghĩa, có mối quan hệ mới thì muốn họ có trách nhiệm với con mình khó lắm. Việc bù đắp tình cảm cho con chỉ xuất phát từ lương tâm của người cha, một người thương con thôi chứ không thể ép buộc được. Do vậy, dù buồn nhưng chị cũng đành phải chấp nhận khi Ngọc Ngoan không quan tâm đến hai mẹ con. Lê Phương và Quách Ngọc Ngoan làm đám cưới vào tháng 3 năm 2012 sau 2 năm yêu nhau. Tháng 9 năm 2012, nữ diễn viên sinh con trai đầu lòng. Sau 3 năm chung sống, họ chia tay. Hồi cuối năm 2024 Quách Ngọc Ngoan thừa nhận trên báo chí là người đàn ông thất bại khi đã gần 40 tuổi nhưng phải gánh nợ nần, không làm tròn vai trò người cha, người con với cha mẹ già. Nam diễn viên chia sẻ trong thời gian dịch Covid-19 công việc kinh doanh của Quách Ngọc Ngoan gặp khó khăn, khiến anh bị động vốn tới 20 tỷ đồng và phải gồng mình để trả nợ. Sau khi chia tay Lê Phương, Ngọc Ngoan kết hôn với doanh nhân Phượng Chanet nhưng mối lương duyên của họ không kéo dài được lâu. Nhiều năm qua Ngọc Ngoan luôn quay cuồng trong đống nợ lớn, sự nghiệp diễn xuất cũng xuống dốc. Danh sách ông chồng bị tố thiếu trách nhiệm trong việc chu cấp cho con sau khi tan vỡ còn có ca sĩ Ngô Kiến Huy. Theo đó sự việc xảy ra hồi năm 2011, việc Ngô Kiến Huy bị tố vô trách nhiệm, không nhận con ruột của mình khiến anh nhận nhiều chỉ trích gay gắt từ dư luận. Sau đó, trước sức ép từ công chúng, Ngô Kiến Huy cũng đã phải thừa nhận con khi cầm kết quả xét nghiệm ADN, đứa bé mà bạn gái của Thùy Anh mang thai chính là con trai ruột của anh. Ngô Kiến Huy từng lên tiếng khẳng định sẽ liên lạc và bàn luận về vấn đề chu cấp cũng như những việc liên quan đến cậu bé Minh Trí với gia đình Thùy Anh. Tuy nhiên năm 2014, Thùy Anh khẳng định rằng Ngô Kiến Huy chưa từng liên lạc, nhận trách nhiệm hay gửi bất kỳ sự chu cấp nào cho con ruột. Cô đồng thời cũng nhấn mạnh bản thân, không cần sự chu cấp của bạn trai, cô và gia đình cũng có thể tự lo cho bé một cách chu toàn nhất nên cũng không cần bất kỳ số tiền hay quyền lợi gì từ người cha đứa trẻ. Sau khi sinh con, Thùy Anh đã đưa con sang Mỹ sinh sống, và lấy chồng, sinh thêm con. Riêng Jackie Minh Trí được bác ruột là ca sĩ Thanh Thảo nhận làm con nuôi và trực tiếp nuôi dưỡng, chăm sóc. Cuộc sống của Minh Trí được ca sĩ Thanh Thảo thường xuyên chia sẻ trên trang cá nhân. Năm nay đã 11 tuổi con trai của Ngô Kiến Huy thỉnh thoảng được mẹ đưa về Việt Nam nhưng chưa một lần gặp bố. Cậu bé nói không có ý định gặp Ngô Kiến Huy. Về phần Ngô Kiến Huy sau nhiều năm phát triển sự nghiệp, kinh doanh và trở thành một trong những nghệ sĩ giàu có nhất showbiz Việt, nam ca sĩ từng có mối tình nhiều năm với Khổng Tú Quỳnh nhưng chia tay trong im lặng. Hiện tại, nam ca sĩ sinh năm 1988 không chia sẻ về cuộc sống riêng. Hoài Lâm bị vợ cũ vạch chuyện xù tiền trợ cấp nuôi con nhưng vẫn khoe chu cấp đầy đủ. Câu chuyện ca sĩ Hoài Lâm, con nuôi của nghệ sĩ Hoài Linh không chu cấp cho con đẻ cũng từng gây bão dư luận. Bảo Ngọc và Hoài Lâm từng có gần 10 năm chung sống và có 2 con gái chung. Họ ly thân hồi tháng 11 năm 2019 rồi chính thức ly hôn ở thời điểm tháng 6 năm 2020 vì tính cách khác biệt. Thời điểm đó Bảo Ngọc khẳng định một mình chăm sóc 2 con gái, không nhận bất cứ sự trợ giúp nào từ chồng cũ. Cháu gái của nghệ sĩ ưu tú Bảo Quốc còn tiết lộ cô không đòi chu cấp bất kỳ 1 đồng nào từ chồng cũ cho 2 bé gà cúng. Bảo Ngọc tuyên bố không cần, và sau này cũng không cần. Cô nàng chia sẻ tòa cũng đã phán quyết Bảo Ngọc không cần nhận trợ cấp từ chồng của Hoài Lâm trong việc nuôi con. Hậu ly hôn, Bảo Ngọc nỗ lực hết mình để một mình nuôi 2 con gái nhỏ, cô mong các con có thể phát triển bình thường như bao đứa trẻ khác. Về kinh tế, cô nàng sinh năm 1996 duy trì thu nhập nhờ buôn bán online, kinh doanh thiết bị điện thoại.
Cuối năm 2024, Bảo Ngọc một lần nữa lên tiếng khẳng định suốt 5 năm qua, Hoài Lâm không hề chu cấp một đồng nào cho các con. Điều này trái ngược hoàn toàn với thông tin Hoài Lâm nói anh không gặp các con 1 năm qua nhưng vẫn chu cấp đầy đủ, hoàn thành nghĩa vụ của một người cha. Trên báo chí, Hoài Lâm tiết lộ cao điểm, có tháng anh kiếm được 700 triệu đồng. Thấp điểm, ca sĩ kiếm khoảng 100 triệu đồng. Anh nói mình không trực tiếp chu cấp cho các con, mà gửi thông qua mẹ ruột. Tháng 5 năm 2021, Bảo Ngọc xác nhận yêu ca sĩ Đạt G. Đôi uyên ương cho biết họ cảm nhận tình cảm đã chín mùi nhưng chưa tính chuyện xa hơn vì muốn tập trung công việc và chăm sóc cho các con thật tốt. Do đó khi đúng thời điểm, họ sẽ làm đám cưới. Hoài Lâm sinh năm 1995, từng được nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh nhận làm con nuôi khi 13 tuổi, cho ở cùng nhà để tiện chỉ dạy. Có một thời gian, hai cha con xuất hiện cùng nhau ở nhiều sự kiện. Sau khi giành ngôi quán quân gương mặt thân quen 2014, Hoài Lâm sớm kết hôn và có con, từng vướng tin đồn dùng chất cấm. Anh cũng được cho là bất hòa với cha nuôi khi có ý định đổi nghệ danh. Sau khi ly hôn Bảo Ngọc, Hoài Lâm sống kín tiếng. Để hai con cho vợ nuôi dưỡng, giọng ca 29 tuổi chuyển về quê sống cùng ba mẹ. Chữa bệnh ở quê, Hoài Lâm im lặng trước mọi ồn ào. Thỉnh thoảng, anh mới lên thành phố Hồ Chí Minh vì công việc, sau đó lại trở về nhà. Gần đây ca sĩ thông báo dùng tên thật Tuấn Lộc đi hát, thay vì nghệ danh Hoài Lâm được bố nuôi, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh đặt cho. Thiên An tố bạn trai cũ rắc chu cấp cho con số tiền bèo bọt sau đó tịt luôn. Một trong những bà mẹ đơn thân mạnh mẽ, kiên cường của showbiz Việt phải kể đến người đẹp Thiên An. Chuyện tình cảm giữa cô và Jack từng gây bão dư luận trong thời gian dài. Dù cả hai đã cố có con chung nhưng sau đó vẫn chia tay. Ban đầu, nhiều người tưởng rằng Jack, ngôi sao giải trí với các xe cao ngất ngưỡng sẽ chu cấp số tiền lớn nuôi con nhưng sự thật khiến dân tình ngã ngửa đó là nam ca sĩ chỉ chu cấp cho con gái riêng 5 triệu một tháng. Chính Thiên An từng lên tiếng khẳng định Jack đã ngừng chu cấp cho con gái từ tháng 3 năm 2022 đến nay. Lần cuối cùng, Thiên An nhận được chu cấp nuôi con là vào tháng 3 năm 2022. Trong phần tin nhắn chuyển khoản đính kèm mà Thiên An show ra, có tháng cô nhận được 8 triệu là vì tháng trước bạn trai cũ không gửi nên dồn lại chuyển một lần. Phần 7 triệu cũng tương tự như thế, tháng 10 không gửi nên tháng 11 gửi 7 triệu. Và thông tin mẹ Jack chu cấp 5 triệu, bạn trai chu cấp từ 10 đến 15 triệu là hoàn toàn không có. Trong quãng thời gian tình cũ không chu cấp, cô vẫn nuôi nấng con gái đầy đủ. Không chờ trợ cấp nhỏ giọt từ tình cũ, Thiên An tích cực chạy show, ghi hình, chụp ảnh quảng cáo để có tiền nuôi con. Bạn trai cũ của Thiên An là Jack liên tiếp vướng scandal trong sự nghiệp như lợi dụng hình ảnh Messi trong MV, cãi vã với nhà sản xuất virus khiến hình ảnh xuống dốc nghiêm trọng, bị khán giả tẩy chay, các sản phẩm âm nhạc ra mắt không còn sức hút. Jack sinh năm 1997, quê Bến Tre. Ngoài Thiên An, Jack còn bị nhiều cô gái, nhiều đồng nghiệp lên tiếng về đời tư, nhân cách. Ca sĩ Jack tên thật là Trịnh Trần Phương Tuấn bắt đầu nổi tiếng từ năm 2019 khi ra mắt loạt hit như Hồng Nhan, Bạc Phận, Sóng Gió. Khi đang nổi tiếng, Jack bất ngờ bị tố bắt cá nhiều tay, quan hệ với nhiều cô gái cùng lúc, đặc biệt, nam ca sĩ phụ bạc bạn gái cũ là Thiên An, bỏ rơi cô khi Thiên An đã sinh con gái, thậm chí cách đây chưa lâu Thiên An không ngại tiết lộ Jack đã ép cô phải phá thai 2 lần nhưng đến lần thứ 3 thì cô quyết định giữ lại. Chồng cũ Diệp Lâm Anh không chu cấp cho con suốt nhiều tháng sau khi ly hôn. Tháng 1 năm 2022, nữ ca sĩ, diễn viên Diệp Lâm Anh xác nhận đang hoàn tất các thủ tục ly hôn với chồng cũ Phạm Đức Nghiêm, dọn ra ngoài ở riêng cùng các con. Trong quãng thời gian ly thân, cô thuê nhà đưa 2 con ra ở cùng mình. Diệp Lâm Anh cũng tiết lộ chồng cũ Đức Phạm không chu cấp gần 1 năm, kể từ khi cô dọn ra khỏi nhà chồng vào cuối năm 2021. Diệp Lâm Anh khẳng định khoảng 1 năm, anh ấy không lo gì việc các con ra ngoài ở, cấp dưỡng hay việc đóng học, không lo gì luôn. Trong quãng thời gian đó, Lâm Anh đã cố gắng làm việc chăm chỉ để lo cho con cuộc sống đầy đủ. Tháng 5 năm 2018, showbiz Việt từng dậy sóng bởi đám cưới siêu hoành tráng của người mẫu, ca sĩ Diệp Lâm Anh và thiếu gia Đức Phạm. Trong ngày rước dâu, người đẹp sinh năm 1989 được rước dâu bằng siêu xe 7 tỷ đồng, đi kèm với đó là dàn xế hộp đắt đỏ sang nhà gái đón dâu khiến nhiều người trầm trồ. Đám cưới của cặp đôi cũng được tổ chức tại một nhà hàng sang trọng bậc nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi quyết định về chung một nhà, Diệp Lâm Anh và chồng thiếu gia đã trải qua 3 năm hẹn hò lãng mạn. 3 tháng sau khi hôn lễ, Diệp Lâm Anh hạ sinh con gái đầu lòng. Chỉ hơn 4 tháng sau, cô mang thai lần 2 và đón con trai vào đầu tháng 11 năm 2019. Từ khi kết hôn, Diệp Lâm Anh dường như rút khỏi showbiz, tập trung chăm sóc chồng và 2 con. Bên cạnh đó, nữ ca sĩ cũng cùng ông xã mở các cửa hàng kinh doanh, được sự hỗ trợ nhiệt tình từ hai bên gia đình. Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn, hôn nhân của cả hai gặp trục trặc với nhiều ồn ào. Người đẹp từng đăng tải bài viết tố chồng cũ và một cô gái khác đang trong mối quan hệ ngoài luồng. Diệp Lâm Anh thậm chí còn chia sẻ đoạn tin nhắn qua lại giữa Đức Phạm và một người mẫu thời điểm cả hai chưa ly hôn. Dù mẹ chồng nhiều lần hàn gắn nhưng cuộc hôn nhân của Diệp Lâm Anh và chồng cũ sinh năm 1990 không thể cứu vãn. Đến tháng 9 năm 2023, sau nhiều lần tạm dừng, tòa ra phán quyết Diệp Lâm Anh được quyền nuôi con gái, còn con trai ở với bố. Đức Phạm có nhiệm vụ cấp dưỡng cho con gái mỗi tháng 50 triệu đồng. Diễn viên Hoàng Anh lên tiếng việc bị vợ của Tố không chu cấp tiền nuôi con. Diễn viên Hoàng Anh và vợ Quỳnh Như kết hôn hồi năm 2017. Sau 3 năm về chung nhà họ quyết định ly hôn sau khi đã có một con gái chung. Chàng diễn viên trẻ và tài năng đã đánh đổi sự nghiệp của mình tại Việt Nam để sang Mỹ ổn định cuộc sống cùng vợ con. Thế nhưng những bất đồng không thể giải quyết đã khiến cho cả hai phải ly hôn, thậm chí còn khá ồn ào trong một thời gian khá dài. Một người bạn thân thiết của Quỳnh Như còn lên tiếng tố nam diễn viên gạo nếp gạo tẻ đã lâu không chu cấp tiền cho vợ cũ nuôi con. Theo tiết lộ lúc ly hôn, Hoàng Anh hứa sẽ chu cấp tiền hỗ trợ vợ cũ nuôi con gái chung, cụ thể là 500 đô la Mỹ mỗi tháng, khoảng hơn 10 triệu đồng. Tuy nhiên, ông bố trẻ chỉ gửi được 1 tháng đầu tiên, những tháng sau đó thì lặng mất tăm. Trước những lời tố cáo này từ người bạn thân của vợ cũ, Hoàng Anh cũng lên tiếng phản pháo. Anh cho rằng việc trợ cấp nuôi con vẫn đang trong quá trình tòa phân xử. Bên cạnh đó, 2 tháng đầu anh cũng có gửi tiền về cho vợ cũ và bằng chứng vẫn còn trong tài khoản. Anh cũng ghé qua lớp học của con để gặp con vì quá nhớ bé nhưng sau đó bị vợ cũ cấm không cho gặp chứ không hề vô trách nhiệm như mọi người nói. Việc anh phản pháo chuyện vợ của Tố không chu cấp cho con trai. Tháng 8 năm 2023 Hương Trần, vợ cũ của diễn viên Việt Anh gây chú ý khi tố anh không hỏi han và chu cấp cho con chung của hai người trong suốt 1 năm. Hương Trần nhấn mạnh căn hộ hiện tại cô sở hữu không hề liên quan tới Việt Anh và cho biết cô ra đi tay trắng sau khi ly hôn. Sau 8 năm kết hôn, Hương Trần cho biết nhà đang ở đã cho thuê để hai mẹ con đi chỗ khác. Sau đó Việt Anh phản pháo rằng đã liên lạc được với vợ cũ và sẽ tìm cách xử lý câu chuyện giữa hai người. Trước đó, Hương Trần chặn mọi kênh liên lạc của Việt Anh. Khi nam diễn viên dùng số điện thoại khác để gọi thì vợ cũ tuyên bố không muốn nói chuyện với anh và dập máy. Việt Anh chia sẻ anh và vợ ly hôn vì những mâu thuẫn, bất đồng quan điểm không thể dung hòa và cứu vãn. Không còn là vợ chồng nhưng nghệ sĩ luôn muốn giữ mối quan hệ tốt đẹp để cùng nuôi dạy con, cho con cảm giác bố mẹ vẫn ở bên. Sau khi ly hôn, nam diễn viên Việt Anh cho biết vẫn luôn cố gắng chu cấp đầy đủ, trong đó bao gồm 20 triệu đồng tiền ăn của con, 15 triệu đồng tiền thuê nhà của vợ cũ và con trai, số còn lại là tiền học, bảo hiểm và các chi phí khác. Việt Anh kể rằng, khi vợ cũ đề nghị cho thêm tiền du lịch hay mua đồ, anh vẫn sẵn sàng hỗ trợ. Tuy nhiên, đầu năm 2023, sau khi cùng người yêu mua nhà mới, vợ cũ vẫn đòi hỏi anh chu cấp tiền thuê nhà. Nam diễn viên sinh năm 1981 không đồng ý, nói cô đã có cuộc sống riêng nên anh chỉ lo cho con mà thôi và từ đó cô thay đổi thái độ. Việt Anh khẳng định dù có lúc thu nhập bị ảnh hưởng nặng nề do Covid-19 nhưng vẫn cố gắng chu cấp đầy đủ cho con, chứ không có chuyện bỏ bê. Trong khi nhiều ông bố trong showbiz bỏ bẵng hoặc kỳ kèo chuyện chu cấp tiền nuôi con cho vợ cũ thì ca sĩ Bằng Kiều khiến công chúng khen ngợi khi chu cấp cho 3 con trai số tiền rất lớn.
Bằng Kiều và Tri Phương Trinh là cặp đôi nổi tiếng vào những năm 2000. Cả hai bén duyên thông qua sự giới thiệu của bạn bè, Phương Trinh lớn hơn Bằng Kiều 7 tuổi. Sau 2 năm hẹn hò, Bằng Kiều và Tri Phương Trinh kết hôn vào tháng 9 năm 2002, hôn lễ được tổ chức cả ở Mỹ và Việt Nam. Tuy nhiên đến tháng 10 năm 2013, sau 10 năm chung sống, Bằng Kiều và Tri Phương Trinh tuyên bố ly hôn, cả ba cậu con trai đều do Tri Phương Trinh nuôi dưỡng. Dù đã đường ai nấy đi nhưng cả hai vẫn giữ mối quan hệ thân thiết và cùng nhau chăm sóc các con. Về phần mình, Bằng Kiều thực hiện nghĩa vụ tốt của một người cha khi chu cấp cho vợ cũ cùng ba con. Mỗi năm Bằng Kiều chi khoảng 100.000 đô la Mỹ, tức khoảng hơn 2 tỷ đồng, để vợ cũ yên tâm nuôi dạy con. Những dịp đặc biệt của các con, nếu nam ca sĩ không có mặt ở Mỹ, anh đều nhờ bà xã mua quà chúc mừng con. Thậm chí, hồi tháng 4 năm 2021, khi dịch Covid-19 hoành hành vì Bằng Kiều không về Mỹ được nên Tri Phương Trinh đã thay anh mua quà tặng các con trong tất cả những dịp lễ như Noel, ngày tốt nghiệp. Đang đứng trên đỉnh cao danh vọng, Ngọc Quyên khiến nhiều người bất ngờ và tiếc nuối khi từ bỏ showbiz để kết hôn và chuyển sang Mỹ định cư. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân của cô kéo dài 3 năm thì tan vỡ. Cựu người mẫu chấp nhận làm mẹ đơn thân và tự kinh doanh để chăm lo cho cuộc sống gia đình. Cuộc hôn nhân của nữ người mẫu kết thúc không mấy êm đẹp do tranh chấp về vấn đề nuôi con và chu cấp. Theo thỏa thuận ban đầu, bé trai sẽ ở với mẹ cùng toàn bộ số tài sản gồm xe và nhà, chồng bác sĩ ra đi một mình. Mỗi tháng, chồng cũ sẽ chu cấp cho cô khoảng 121 triệu đồng. Tuy nhiên, thời gian sau đó cô liên tục phải đấu tranh giành quyền nuôi con. Vừa phải bán hàng, vừa phải nuôi con và hầu tòa, Ngọc Quyên dường như tiều tụy vì mệt mỏi và áp lực. Cuối cùng, phán quyết của tòa là con trai sẽ luân phiên sống với bố và mẹ, mỗi người một tuần. Nhà và xe vẫn sẽ thuộc sở hữu của cô, nhưng tiền chu cấp sẽ ít hơn con số 5.000 đô la Mỹ trước đó. Ngọc Quyên bày tỏ bản thân không quá phụ thuộc vào chu cấp của chồng cũ, điều mong mỏi lớn nhất của cô chính là được ở cạnh con trai. Nam diễn viên Vườn Sao Băng bị tố quỵt tiền nuôi con. Từng mất điểm nặng vì ồn ào bạo hành bạn gái, hồi tháng 11 năm 2022 nam diễn viên người Hàn Quốc Kim Hyun Jong lại khốn đốn thêm lần nữa khi bị khui chuyện chưa từng chu cấp tiền nuôi dưỡng con chung với bạn gái của họ Choi trong suốt hơn 7 năm. Theo đó con trai Mỹ Nam Vườn Sao Băng và bạn gái của họ cho sinh năm 2015 nhưng hiếm khi được gặp cha, cho đến mãi khi bước sang tuổi thứ 6. Phía tòa án từng yêu cầu nam diễn viên chu cấp mức 2 triệu won, khoảng 37,2 triệu đồng chi phí nuôi con cho bạn gái cũ nhưng Kim Hyun Jong đã phản đối, yêu cầu được giảm xuống do thu nhập của nam diễn viên mỗi năm chỉ khoảng 70 triệu won, tức khoảng 1,3 tỷ đồng, bằng với thu nhập trung bình của người dân Hàn. Bạn gái cũ họ Choi cảm thấy xấu hổ trước đề nghị giảm mức trợ cấp nuôi dưỡng con chung của Kim Hyun Jong. Kim Hyun Jong từng gần như tạm ngừng mọi hoạt động giải trí vì ồn ào bị kiện bạo hành bạn gái cũ này. Sau 5 năm kéo dài, nam diễn viên cũng nhận được phán quyết có lợi từ phía tòa án và được minh oan vì không đủ bằng chứng về việc hành hung khiến người cũ sảy thai. Khi cặp đôi đẹp nhất Hollywood chia tay, Brad Pitt và Angelina Jolie đã nảy sinh mâu thuẫn về việc nuôi con. Nam diễn viên từ chối đưa cho vợ của 100.000 đô la Mỹ mỗi tháng tiền nuôi con. Theo đó, Jolie cũng đã lên kế hoạch rằng Pitt phải đóng góp 250.000 đô la Mỹ mỗi năm cho mỗi người trong số 6 đứa con của cô. Khoản tiền này sẽ trang trải tất cả các chi phí của các con cũng như tạo ra một quỹ tín thác cho mỗi đứa trẻ. Vài tháng sau, Angelina Jolie tuyên bố chồng cũ không trả bất kỳ khoản tiền cấp dưỡng hay số tiền nào cho các con. Ồn ào từ chuyện chu cấp cho con cũng xảy ra cả đối với những ngôi sao đình đám của Hollywood. Brad Pitt phải trả tiền cấp dưỡng nuôi con. Cho đến nay, anh ấy đã không trả bất kỳ khoản cấp dưỡng con nào đáng kể từ khi ly hôn. Luật sư của Jolie từng lên tiếng tố chồng của thân chủ không làm tròn nghĩa vụ. Dù nam diễn viên người Mỹ đã phản pháo bác bỏ thì tranh cãi vẫn xảy ra sau đó một thời gian khá dài.
Sau 3 năm tiến hành thủ tục ly hôn, cặp đôi cuối cùng đã đi đến thống nhất. Năm 2019, tòa án yêu cầu nam diễn viên sinh năm 1963 trả 16 triệu đô la Mỹ mỗi năm cho việc nuôi dưỡng 6 đứa con cho đến khi chúng đủ 18 tuổi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Bạn nghĩ sao về chuyện nhiều ngôi sao showbiz Việt và thế giới không chu cấp tiền nuôi con dù trước đó họ từng trải qua khoảng thời gian hạnh phúc, tình bể bình với vợ cũ? Kỳ kèo chu cấp cho con nhưng vẫn mạnh tay tặng bồ những món đồ tiền tỷ. Hãy để lại bình luận phía dưới video để cùng thảo luận thêm. Và cũng đừng quên đăng ký kênh để cập nhật các video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.